Sàn giao dịch crypto đang thu hút vô số các nhà đầu tư vào thị trường này, sau sự bùng nổ mạnh mẽ của công nghệ blockchain. Chính vì thế, việc mang lại các dịch vụ để thúc đẩy thương hiệu của mình là hướng đi hoàn toàn đúng đắn để chiếm lĩnh tối đa thị trường cho bản thân. Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về các dịch vụ của dự án crypto dưới đây. 1. Add Member tăng quy mô cộng đồng. Nếu bạn muốn tăng dân số cho trang cá nhân của bạn thì đây là dịch vụ hữu hiệu kéo thành viên cho bạn. Dịch vụ Add Member cho phép bạn kéo mem từ đối tượng khách hàng bạn hướng đến, hoặc lấy mem theo lĩnh vực bạn yêu cầu. Thậm chí nếu bạn cung cấp list danh sách đối thủ, Auto Marketing còn có thể add member các group cạnh tranh đó vào cộng đồng của bạn. 2. Dịch vụ tăng Member Group. Dịch vụ kéo thành viên này cho phép bạn mở rộng cộng đồng của bản thân một cách dễ dàng, tạo độ uy tín nhất định. Ngoài ra bạn có thể yêu cầu member mà bạn muốn hướng đến như mem ảo Việt hay mem Tây tùy vào nhu cầu. Bên cạnh đó, dịch vụ tăng Member Group có thể điều chỉnh tốc độ tăng số lượng thành viên trong ngày, để tránh việc mem tăng ồ ạt, không chân thật. 3. Dịch vụ tăng mắt channel có một lượng mắt lớn, chứng tỏ những giá trị bạn mang lại là thực sự chất lượng, từ đó gia tăng sự tin tưởng của người dùng đối với kênh của bạn. Đặc biệt nếu bạn là một nhà kinh doanh, thì dịch vụ tăng mắt channel này quả là món hời đáng để đầu tư. Và tại Auto Marketing, chúng tôi cung cấp dịch vụ tăng mắt theo bài viết và tăng mắt theo tháng để khách hàng lựa chọn theo nhu cầu. 4. Tăng Reaction bài viết. Dịch vụ tăng Reaction bài viết là nền tảng để bài viết bất kỳ của bạn nhận được nhiều lượt tương tác, tăng cường sự hiển thị, từ đó nâng cao mức độ nhận diện đối với kênh của bạn. 5. Dịch vụ tăng pool bình luận. Đơn vị nhận order. Dịch vụ tăng pool bình luận sẽ tự động cung cấp các bình chọn theo yêu cầu được hiển thị trên bài viết pool với số lượng không giới hạn. Có một lượt pool comment có sẽ thu hút sự tò mò của người xem cho bài viết của bạn, đồng thời gia tăng lượt vote hữu cơ. 6. Dịch vụ tăng Member Voice Chat Group Telegram. Tại Auto Marketing, bạn có thể yêu cầu số lượng member voice chat trong group của bạn. Dịch vụ Member Voice Chat Group Telegram này giúp cộng đồng của bạn trở nên thú vị hơn, thu hút các member tiềm năng. 7. Dịch vụ Twitter. Twitter có lẽ không còn là cái tên xa lạ với người dùng Internet. Là một nền tảng lớn, với những tiềm năng rộng mở, biết được nhu cầu thị trường và thị hiếu người dùng. Auto Marketing cũng cung cấp các gói dịch vụ Twitter như tăng follow, tăng like, tăng retweet để bạn tạo dựng một tài khoản Twitter chuyên nghiệp, lôi cuốn. Bài viết trên là thông tin của các dịch vụ hiện có của dự án crypto mà chúng tôi muốn gửi đến các bạn. Xin chân thành cảm ơn. Ngoài ra, chúng tôi có thêm đầy đủ các dịch vụ mạng xã hội khác. Tổng hợp các dịch vụ iSocial, dịch vụ Telegram, dịch vụ Twitter, dịch vụ YouTube, dịch vụ Discord, dịch vụ Instagram, dịch vụ Reddit, dịch vụ Facebook, dịch vụ SoundCloud, dịch vụ LinkedIn, dịch vụ TikTok. Làm số lượng lớn liên hệ admin để được giảm giá. Liên hệ ngay để được tư vấn miễn phí. Hotline 08 7749 6688. Zalo 08 7749 6688. Toolmarketing.pro chuyên cung cấp các dịch vụ mạng xã hội iSocial chất lượng cao, dịch vụ Facebook, dịch vụ Instagram, dịch vụ TikTok, dịch vụ Telegram, dịch vụ Twitter, dịch vụ chạy quảng cáo Facebook, Google, Twitter, dịch vụ làm website giá rẻ. Liên hệ ngay website toolmarketing.pro, hotline 08 7749 6688 để được tư vấn miễn phí.